Kính chào quý vị đến với phóng sự cộng đồng của đài VIETV Network. Hôm nay là ngày 26 tháng 5 năm 2023. Nhóm phóng viên của đài VIETV đang có mặt tại buổi lễ khánh thành tượng đài Tưởng Niệm Chiến Tranh Việt Nam của thành phố Houston, tiểu bang Texas do thành phố Houston tổ chức. Kính mời quý vị theo dõi những hình ảnh nhóm phóng viên của chúng tôi ghi nhận trong ngày buổi lễ hôm nay. Đã có khoảng 3 triệu người Hoa Kỳ đã đi theo tiếng gọi quốc gia của họ và đã phục vụ một cách dũng cảm trong chiến tranh Việt Nam. Trong số này có hơn 58.200 quân nhân đã hy sinh, bao gồm 432 người đến từ thành phố Houston, Texas. Trong khi đó, ở nước Việt Nam Cộng Hòa hay miền Nam Việt Nam, hơn 4 triệu người đã phục vụ trong quân đội, khoảng 300.000 quân nhân đã tử trận và vô số người bị thương. Có hơn 250 quan khách đến tham dự, trong đó có các cựu quân nhân quân lực Việt Nam Cộng Hòa và đồng hương. Tượng đài được xây cất trong vòng 3 năm do Southwest Houston Development Fund 1.3 triệu và District J Fund 100.000. Những quan khách tham dự gồm có thị trưởng ông Sylvester Turner, nghị sĩ bà Jackson Lee, nghị viên District J ông Paula Edward và giám đốc văn phòng cựu chiến binh ông Robert Demble. Chương trình bắt đầu với màn trình diễn trực thăng của lực lượng vệ binh quốc gia Texas. Sau đó là nghi thức chào quốc kỳ Hoa Kỳ và một phút mặc niệm. Nghị viên hội đồng quận hạt J của thành phố Houston, ông Edward Paula, tuyên bố lý do ông đã xây dựng tượng đài này. Today we are here to honor the many men and women from the greater Houston area who served our country during the Vietnam War. If you ask many of the veterans here today how they felt when they had to return home to American soil, you'll probably hear different accounts. But one thing that's likely to be consistent is the feeling of not having a proper welcome home. My father is one of those people. He served honorably in the Vietnam War as a Marine. Dad, raise your hand. So my father told me years ago that there was no memorial in Houston. The importance of service, the importance of country, and this dedication and this monument started with a discussion that I had with my father. So thank you, Dad. We also want to give tribute to the Vietnamese community, those who stood by our side, those who have been allies through this entire fight, those who made their way to Houston, those who then started a life here in Houston. Their story, their sacrifice, their pride, and their American dream is going to be also realized in this monument. Kế đến là bài phát biểu của thị trưởng thành phố, ông Sylvester Turner. This day becomes even more important because we recognize the diversity of our city. We are the most diverse city in the United States. Yes. And what makes this day even more poignant is that in this district, as we unveil, showcase the Vietnam War Memorial, is the fact that there are a number of Vietnamese Americans who are living in our city, who along with American men and women who died, Vietnamese who died along with them and who fled their country to be right here and who have given so much to this city. And it recognizes that we can be diverse,
But being diverse and stopping there is not enough. It's important for us to be diverse and inclusive at the same time. And when I look out into this audience, the sacrifice of men and women during the Vietnam War is showing the fruits of those sacrifices by the diversity and the inclusivity that exists and live in our city, in our restaurants, our businesses, our colleges, and our universities, all throughout our city. You will see folk who fled their country who are here working right alongside with everybody who are native Houstonians. That's the beauty of our city, and that's what's so poignant about what we are doing today. So I want to thank you for being here. It's an honor to be a part of the first memorial dedicated by the city of Houston. And today in this city, we lift up every single person that sacrificed, was in Vietnam, whether they came back or not. We lift them up and we say thank you. Thank you. Thank you to each and every one. Thank you. You can do better than that. Let's thank every single one. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Through this commemoration, the city of Houston joins with all citizens of this great city to honor and remember our Vietnam veterans and their families for their service, their sacrifice, and their valor. For me, and almost 8 years of service, council member, this was a very special day. Today, they will get their proper welcome home. 5, 4, 3, 2, 1. Welcome home. Welcome home. Welcome home. Certainly it's important to acknowledge those veterans who died during the Vietnam War, certainly to acknowledge those in Vietnam who stood with American soldiers in fighting for their freedoms, and then there were many Vietnamese who fled and came to the United States, and many that are living right here in this city with their families, contributing to our city. We have one of the largest Vietnamese American population right here in the Houston region, who are contributing to our city in many different ways.
And as Mayor of the City of Houston, I want to thank the Vietnamese community for their support and their contributions to our great city. Would you agree to include and commemorate all the veterans who served in the Vietnam War rather than just American alone? Well, this is for the greater Houston area. We wanted to tell a unique story for those who are born here in the greater Houston area and be able to give them a proper welcome home to their home city. And so what you see here is a commemoration of that. It also speaks to those whose lives were lost from the greater Houston area, and then the contributions of the Vietnamese community. We have that story told as well. So how is because I've interviewed several of the men in service that serve, Vietnamese who served during the Vietnam War, they feel exclusive. What are you saying to them? Well, we worked exclusively with many members of the Vietnamese community, Mr. Stephen Lee Sr. here, Mr. Stephen Lee Jr. and others who helped us get the language that would be fitting for the Vietnamese community. We're extremely proud of it. You can see that the Vietnamese flag is shown in a prominent color fashion on the front of the monument, and you can learn about the history of the contributions of the Vietnamese community on the monument as well. Cái cảm nghĩ của Lý Quốc Trung thì rất là được hãnh diện vì cộng đồng người Việt Nam mình và các cựu chiến binh Việt Nam đã được có cái lời mời của thị trưởng cũng như văn phòng tổ chức cái tượng đài, thì mình cũng đến mình tham dự với người ta. Tuy rằng nó có một cái là mình cũng không có vừa ý, tuy là chương trình của người ta nhưng mà có cựu chiến binh Việt Nam thì phải có chào cờ Việt Nam, nhưng mà nói đi thì mình phải nói lại chương trình không phải của mình, cho nên mình đến tham dự là cũng là hãnh diện. Nhưng mà có nhiều người thì cho cái đó là không đúng, thì mỗi người mỗi ý, không có ai có thể nào mà làm vừa lòng tất cả đồng hương ở đây được. Đó là cái ý niệm của Lý Quốc Trung mà thôi. Người lính Việt Nam của mình tuy ở Houston nhưng mà cũng phải nói là thành phố cũng nhớ đến, nhưng mà chưa có một cái cơ hội nào chính thức vinh danh hay không? Đúng vậy, rất là chạnh lòng. Trong khi đó tượng đài thì có tên tất cả các cựu chiến binh Hoa Kỳ, rồi cũng có hình vinh danh các cựu tướng tá, nhưng mà khi mà có vinh danh thì phải nêu tên, phải đọc tiểu sử, thí dụ như vậy thì nó mới có ý nghĩa hơn. Đó là cái cảm nghĩ riêng của Lý Quốc Trung mà thôi. Xin cảm ơn Diệu Thảo và đài VIETTV. Con biết cô cũng là một trong những người đã từng phải nói là giúp đỡ rất là nhiều thương phế binh ở Việt Nam Cộng Hòa. Cô rất là lòng với lại quân đội Việt Nam. Vậy thì cô cảm giác của cô như thế nào trong ngày hôm nay? Thật sự thì khi mình nghe tới chương trình này mình xúc động, bởi vì mình nhớ những người đã hy sinh cho đất nước, nhất là người lính Việt Nam Cộng Hòa trong thời đó phải hy sinh tuổi trẻ xương máu để mà bảo vệ cho màu cờ Việt Nam. Cho nên tuổi trẻ của mình lớn lên trong cái sự đùm bọc và hy sinh của những người thanh niên đó. Mình thảnh thơi học sách đến trường, trong khi họ phải gia nhập quân đội, và có những người sau đó trở thành thương tật và một số đông bị mất tích trong cuộc chiến. Do đó hôm nay khi nghe bài diễn văn của ông thị trưởng, ông nhắc đến những người đã chết, những người đã hy sinh và những người mất tích. Đó là những người Mỹ, thì họ cũng đã sinh trong chiến trường Việt Nam. Tuy nhiên mình chạnh lòng khi mình nghĩ không biết bao giờ chúng ta có sẽ tổ chức được một chương trình như vậy để ghi nhận công ơn của những người lính đã hy sinh. Mặc dù rải rác ở các nhiều thành phố lớn, chúng ta cũng có những cái bia tưởng niệm như thế này để tưởng lạnh những vị tướng đã tuẫn tiết trong cuộc chiến và những người đã hy sinh. Tuy nhiên thành phố Houston chúng ta chưa có, cho nên khi tham dự buổi hôm nay mình vừa vui mà vừa buồn. Nhất là khi nghe bài diễn văn của ông thị trưởng và thấy những 21 phát súng để mở màn cho cái chương trình này, thì mình nghĩ rằng những người Mỹ họ hy sinh, họ đã được chính quyền biết đến. Khi họ trở về họ bị xử ghẻ lạnh, hôm nay họ đã được nhắc đến với tất cả sự tôn trọng. Còn những người lính Việt Nam Cộng Hòa của mình thì sao? Thì đó là cảm nghĩ của mình, phải nói rằng rất buồn. Đó là một buổi lễ rất xúc động đối với cộng đồng người Mỹ gốc Việt khi nhìn thấy lá cờ vàng Việt Nam Cộng Hòa một cách kiêu hãnh được đưa vào thiết kế. Tượng đài còn ghi rõ sự chịu đựng gian khổ của người lính Việt Nam Cộng Hòa và gia đình của họ sau biến cố 30 tháng 4 1975. Trên đó cũng khắc ghi 5 vị tướng lãnh quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã tự kết liễu đời mình
để bảo tồn sự trung thành với Tổ quốc. Một điều quan trọng cần nhấn mạnh ở đây là người lính Mỹ và người lính Việt Nam Cộng Hòa đã sát cánh bên nhau chiến đấu với lòng can đảm và dũng cảm. Tất cả chúng ta đều hy vọng rằng trong tương lai, các cựu chiến binh Việt Nam sẽ không bao giờ bị lãng quên và sẽ mãi mãi trong trái tim của chúng ta. Xin cảm ơn tất cả về sự dũng cảm, can đảm và phục vụ việc bảo vệ nền hòa bình và tự do. Cảm ơn quý vị đã theo dõi những phóng sự cộng đồng của Đài VIETV Network tường trình tại tượng đài tưởng niệm Chiến tranh Việt Nam tại thành phố Houston, tiểu bang Texas. Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ sau.